Có những người đi xa nhiều năm, chỉ mong ngày trở về được nghe một câu rất đơn giản: anh về rồi à? Khánh đã từng nghĩ mình là người may mắn. 6 năm làm việc nơi đất khách, anh chát chiu từng đồng, gần như gửi toàn bộ tiền kiếm được về cho mẹ giữ. Anh chỉ có một mong muốn: xây được một căn nhà khang trang, để ngày trở về, vợ con không còn phải thiếu thốn. Và ngày ấy cuối cùng cũng đến. Khánh trở về mà không báo trước. Anh kéo 2 chiếc vali cũ, bước vào con ngõ quen thuộc. Trong đầu đã tưởng tượng cảnh vợ và đứa con trai chạy ra ôm lấy mình. Nhưng không ai biết, chỉ vài phút sau, anh sẽ đứng chết lặng trước căn bếp nhỏ phía sau nhà. Ở đó, vợ anh đang vét từng chút cơm cháy dưới đáy nồi cho con trai. Trên mâm chỉ có rau luộc, cá khô và một bát nước mắm. Trong khi, ngay phía trước, gia đình anh đang ngồi bên một mâm cơm đầy thịt cá, hải sản và những chai rượu đắt tiền. Khánh không bước vào. Anh chỉ đứng ngoài cửa và lần đầu tiên tự hỏi, 6 năm qua, rốt cuộc tiền của mình đã đi đâu? Và điều khiến anh đau nhất không phải là số tiền đã mất, mà là những gì anh sắp nghe được từ chính những người mà mình tin tưởng nhất. Mời mọi người cùng Góc của Út bước vào câu chuyện Căn bếp sau nhà. Chương 1. Người trở về sau 6 năm. Chiếc xe khách dừng ở đầu con đường làng. Lúc gần 7 giờ tối, Khánh bước xuống sau cùng. Anh đứng bên lề đường, kéo 2 chiếc vali ra khỏi khoang hành lý, rồi quay lại nhìn chiếc xe đang từ từ lăn bánh. Tiếng động cơ nhỏ dần. Con đường trước mặt trở nên yên tĩnh. Khánh hít một hơi thật sâu. Mùi đất ẩm, mùi rơm khô và cả mùi khói bếp từ những căn nhà hai bên đường khiến anh có cảm giác rất lạ. 6 năm. Anh đã xa nơi này 6 năm. 6 năm đủ lâu để một đứa trẻ, từ lúc còn chưa biết nói, trở thành một cậu bé 6 tuổi. Đủ lâu để những hàng cây ven đường lớn thêm vài mét. Đủ lâu để nhiều căn nhà cũ trong xóm được xây mới. Và cũng đủ lâu để một người trở về, nhưng không chắc mình còn thuộc về nơi này hay không. Khánh kéo vali đi. Chiếc vali màu đen, đã bạc màu ở góc. Bên trong chẳng có gì quá đặc biệt. Vài bộ quần áo, một chiếc đồng hồ mua cho anh trai, khăn cho mẹ, mỹ phẩm cho chị dâu, một hộp nhân sâm cho bố, một chiếc xe đồ chơi điều khiển từ xa cho Bin. Anh đã mua nó từ một cửa hàng gần khu nhà trọ ở Hàn Quốc. Lúc mua, anh còn đứng rất lâu trước kệ đồ chơi. Nhân viên hỏi, anh mua cho con à? Khánh gật đầu. Ừ, con trai anh bao nhiêu tuổi? 6 tuổi. Cô nhân viên cười. Vậy anh chọn chiếc này đi. Trẻ con thích lắm. Khánh cầm chiếc xe lên. Anh tưởng tượng cảnh Bin mở hộp. Có thể thằng bé sẽ hét lên. Có thể nó sẽ chạy quanh nhà. Có thể nó sẽ ôm lấy bố. Khánh đã nghĩ đến cảnh đó rất nhiều lần. Anh không báo ngày về. Thực ra, công ty bên Hàn Quốc đã cho anh nghỉ phép vài ngày. Sau nhiều năm làm việc, anh quyết định về hẳn. Anh đã dành dụm được một khoản tiền, không phải tỷ phú gì, nhưng đủ để bắt đầu lại. Anh muốn ở nhà, không muốn tiếp tục những cuộc gọi vội vàng lúc nửa đêm, không muốn nhìn con qua màn hình điện thoại nữa, không muốn mỗi khi Mai gọi lại phải hỏi, Bin đâu? Rồi chỉ được nghe con nói vài câu. Anh muốn tự đưa con đi học, muốn cuối tuần chở vợ đi chợ, muốn buổi tối cả nhà ăn cơm cùng nhau, những điều rất bình thường. Nhưng đối với một người đã xa nhà 6 năm, chúng giống như một món quà. Khánh đi thêm gần 10 phút. Cuối cùng, căn nhà hiện ra phía trước. Anh đứng khựng lại. Anh nhớ ngôi nhà cũ chỉ có một tầng, mái ngói đã cũ, tường trước nhà từng bị nứt một đường dài. Bây giờ trước mặt anh là một căn nhà 3 tầng khá lớn, mặt tiền lát đá sáng màu, cửa kính, ban công rộng, cổng sắt mới. Khánh nhìn lên, trong lòng anh bỗng thấy vui. Mẹ đã làm được thật. Những năm trước, mỗi lần gọi điện, bà đều nói, nhà sắp xong rồi. Khánh thường cười, mẹ cứ xây vừa phải thôi, xây một lần cho đàng hoàng. Tiền đâu mà xây to hả mẹ? Mẹ biết tính toán mà con. Anh không hỏi nữa, vì anh tin mẹ. Khánh đặt vali xuống. Anh định gọi điện cho Mai, nhưng
rồi lại thôi, bất ngờ một chút xem. Anh mở cổng, cánh cổng không khóa. Trong nhà có tiếng nói chuyện, Khánh bước vào sân. Không thấy ai, anh định đi thẳng lên cửa chính, thì nghe tiếng động phía sau, tiếng một đứa trẻ. Mẹ ơi! Khánh khựng lại. Đúng là giọng con trai. Khánh tự nói nhỏ, anh đi vòng ra sau. Phía đó có một căn bếp mái tôn cũ, cánh cửa gỗ khép hờ, ánh đèn vàng hắt ra ngoài. Khánh tiến lại gần, anh chưa kịp lên tiếng thì nghe thấy. Mẹ ơi! Giọng Bin. Ừ. Con đói. Chờ mẹ một chút. Khánh đứng ngoài cửa, anh nhìn vào. Mai đang ngồi xổm bên chiếc nồi cơm điện. Cô mặc chiếc áo len màu xám đã cũ, tóc buộc sau gáy. Hai tay đỏ ửng. Cô đang dùng muỗng cạo phần cơm cháy dưới đáy nồi. Bên cạnh là một chiếc bát nhôm, một đĩa rau luộc, một ít cá khô. Khánh nhìn mãi. Anh không hiểu. Đây là bữa tối sao? Bin ngồi trên chiếc ghế nhựa. Thằng bé nhìn mẹ. Mẹ, dì con, bao giờ mình mới được ăn thịt như anh Nam? Mai khựng tay. Cuối tuần. Nhưng tuần trước mẹ cũng nói cuối tuần. Mai Im lặng. Bin cúi xuống. Con muốn ăn thịt. Ừ. Đợi cuối tuần mẹ nhận lương đã nhé. Khánh đứng ngoài cửa. Tim anh đập mạnh. Mai đặt muỗng xuống. Ăn đi con. Bin không nói nữa. Khánh lùi lại. Anh nhìn căn bếp, rồi nhìn căn nhà 3 tầng. Có điều gì đó không đúng. Anh đi vòng ra phía trước. Cửa phòng, khách đang mở. Bên trong có tiếng cười. Khánh đứng ngoài cửa sổ. Một mâm cơm lớn đặt giữa phòng. Gà quay, tôm, thịt bò, lẩu, rượu. Bố anh ngồi đầu bàn, mẹ anh ngồi cạnh. Hùng, anh trai Khánh, đang cầm ly. Chị dâu Thủy gấp thức ăn. Linh, em gái Khánh, vừa ăn vừa cười. Khánh nghe rõ tiếng mẹ. Tháng sau thằng Khánh gửi thêm tiền. Hùng hỏi, đủ mua xe không mẹ? Đủ. Thủy cười, em Khánh chịu khó thật. Linh nói, anh ấy mà biết chắc vui. Mẹ Khánh cười, nó biết gì? Hùng hỏi, còn khoản đất bên ngoài, cứ để đó. Mai mốt tính. Khánh đứng ngoài. Anh không nhúc nhích. Một lát sau, Thủy nói, em Mai có bao giờ hỏi tiền không mẹ? Mẹ anh cười khẩy, nó mà dám hỏi. Linh cười, chị ấy hiền quá. Mẹ đáp. Không biết gì thì dễ bảo. Cả bàn cười. Khánh quay đi. Anh đi ra gốc xoài, đặt 2 chiếc vali xuống, rồi ngồi lên chiếc ghế đá. Anh nhớ đến những năm tháng bên Hàn Quốc. Những buổi sáng lạnh đến mức tay cầm vào cửa cũng đau. Những đêm tăng ca. Những bữa mì gói. Những lần đồng nghiệp rủ đi ăn, anh đều từ chối. Để dành. Anh từng nghĩ mình đang tích từng đồng cho vợ con. Nhưng bây giờ anh không biết mình đang tích cho ai. Khánh ngồi rất lâu. Sau cùng anh đứng lên. Anh không muốn bước vào với vẻ mặt tức giận. Không muốn hỏi ngay. Không muốn biến khoảnh khắc trở về thành một cuộc cãi vã. Anh kéo vali vào nhà. Mẹ là người nhìn thấy anh đầu tiên. Bà đứng bật dậy. Khánh. Khánh cười. Mẹ. Bà chạy tới ôm con. Trời ơi, sao con về không báo? Con muốn tạo bất ngờ. Bố nó ơi, Khánh về rồi. Mọi người lần lượt đứng lên. Hùng vỗ vai em. Thằng này kín thật. Thủy cười. Em về đúng lúc nhà đang ăn. Linh chạy tới. Quà em đâu? Khánh bật cười. Có. Anh lấy từng món quà ra. Không khí lập tức vui vẻ. Mẹ cầm khăn. Hùng thử đồng hồ. Thủy xem mỹ phẩm. Linh ôm hộp quà. Không ai hỏi anh đi đường có mệt không? Không ai hỏi anh đã ăn chưa? Chỉ có mẹ hỏi. Tiền bên đó con còn không? Khánh khựng lại. Còn. Bao nhiêu? Con chưa kiểm. Mẹ gật. Ừ. Khánh nhìn quanh. Mai đâu? Dưới bếp. Để con xuống gọi cô ấy lên. Để nó nấu. Khánh đi xuống. Mai đang rửa bát. Nghe tiếng bước chân cô quay lại. Chiếc bát trên tay rơi xuống chậu nước. Anh. Khánh cười. Anh về rồi. Mai đứng yên. Cô nhìn anh rất lâu. Rồi bật khóc. Anh làm em hết hồn. Anh xin lỗi. Em tưởng. Cô bỏ lửng câu nói. Khánh bước đến. Bin đâu? Ở đằng kia kìa. Bin nhìn thấy bố. Thằng bé không chạy tới ngay. Khánh ngồi xuống.
Bin. Ai vậy mẹ? Bố đấy. Lại với bố đi con. Khánh giang tay. Lại đây. Bin bước chậm đến, rồi ôm lấy cổ bố. Khánh nhắm mắt. Anh ôm con rất lâu. Bố nhớ con. Bố có quà không? Khánh bật cười. Có. Xe hả bố? Ừ. Bin cười. Mai đứng phía sau lau nước mắt. Bữa tối hôm ấy, Mai và Bin vẫn ăn ở dưới bếp. Khánh ngồi trong phòng khách, mâm cơm đầy. Nhưng anh không thấy ngon. Một lúc sau anh đứng lên. Mẹ hỏi, con đi đâu? Con xuống ăn với Mai. Bà cau mày, ở đây còn chỗ. Khánh nói, con muốn ăn với vợ con. Không ai nói gì. Khánh xuống bếp. Mai nhìn anh xuống đây làm gì? Trên kia có nhiều món. Anh biết. Anh kéo ghế ngồi xuống. Bin lập tức cười. Bố ăn cá khô không? Khánh gật. Ăn. Anh gắp một miếng. Cá khô mặn. Cơm nguội. Nhưng anh ăn hết bát. Đêm đó, Khánh nằm trong căn phòng cũ. Anh mở điện thoại. Từng giao dịch ngân hàng hiện lên. 6 năm, hơn 3 tỷ đồng. Anh nhìn con số, rồi tắt màn hình. Ngày mai anh sẽ hỏi. Nhưng đêm nay, anh chưa muốn biết câu trả lời. Chương 2. Những điều Mai chưa từng kể. Sáng hôm sau, Khánh thức dậy lúc 5:30. Anh đi xuống bếp. Mai đã dậy. Cô đang nhóm bếp. Khánh đứng ở cửa nhìn một lúc. Mai quay lại. Anh dậy rồi à? Ngủ được không? Không quen giường. Mai cười. Giường mới mà. Anh quen ngủ giường cứng bên kia rồi. Cô không nói. Khánh kéo ghế. Để anh nấu cho. Anh biết nấu gì? Trứng. Thôi để em làm. Anh làm được. Mai bật cười. Anh mà chiên trứng, chắc cả nhà ăn đến trưa. Khánh cầm chảo. Em coi thường anh quá nha. Em lạ gì anh? Hai người cùng cười. Đó là buổi sáng bình thường đầu tiên của họ. Sau 6 năm, Khánh vừa chiên trứng vừa hỏi. Bin đâu? Đang ngủ. Con đi học lúc mấy giờ vậy em? 7 giờ. Để anh đưa đi. Mai nhìn anh chắc đưa được chứ? Chắc. Anh biết trường của con đâu không? Không. Mai bật cười. Vậy để em đưa con đi cho nhanh. Thế thì anh đi cùng hai mẹ con. Mai không phản đối. 7 giờ kém 10. Bin đeo cặp ra. Khánh ngồi xổm trước mặt con. Bố đưa đi nhé. Trên đường, Bin kể đủ chuyện. Bạn Nam có xe mới. Bạn Minh có máy tính bảng. Cô giáo cho điểm 10. Có một bạn bị cô phạt vì nói chuyện. Khánh nghe mà thấy lạ. Anh từng nghe Bin kể qua điện thoại, nhưng nghe trực tiếp khác hẳn. Còn nói nhanh, có lúc nuốt chữ, có lúc vừa nói vừa chạy. Khánh phải bước nhanh theo. Đến cổng trường, Bin quay lại. Chiều bố có đón con không? Có. Thật không bố? Thật. Bin chạy vào. Khánh đứng nhìn theo. Mai nói, anh đừng đứng nhìn mãi. Ừ. Hai người quay về. Một lúc lâu không ai nói. Cuối cùng, Khánh hỏi. Em sống dưới bếp bao lâu rồi? Mày Im lặng. em gần 4 năm. Khánh dừng bước. 4 năm? Ừ. Tại sao? Nhà xây xong thì mẹ bảo trên kia hết phòng. Không còn phòng cho hai mẹ con sao? Có phòng. Vậy sao em không ở? Mai nhìn anh. Phòng đó để cho anh Hùng với chị Thủy mỗi khi về. Khánh không nói. Em có nói với anh rồi mà. Khi nào nhỉ? Nhiều lần rồi. Anh không nhớ. Mai cười nhạt. Có lần em gọi cho anh. Em nói, mẹ lấy tiền anh mua xe cho anh Hùng. Khánh nhớ ra. Em nói thật à? Ừ. Anh bảo, em đừng nghĩ xấu cho mẹ. Khánh cúi đầu. Anh xin lỗi. Mai không đáp. Cô chỉ đi tiếp. Khánh hỏi, còn tiền anh gửi về thì sao? Em không biết. Em không hỏi sao? Có. Mẹ nói gì? Bảo em không cần biết làm gì. Rồi sao? Rồi em thôi không hỏi thêm lần nào nữa. Tại sao? Mai nhìn anh. Vì mỗi lần em hỏi, mẹ đều nói em tính toán. Khánh Im lặng. có lần mẹ bảo, nếu em cứ nhắc chuyện tiền, mẹ sẽ đưa Bin về nuôi. Khánh quay sang. Mẹ nói vậy sao? May gật. Em sợ. Em sợ mất con sao? Dạ. Khánh không biết nói gì. Anh chỉ đi cạnh vợ. Hai người về đến nhà. Mẹ anh đang ngồi uống trà. Bà nhìn thấy hai người.
đưa Bin đi học rồi à? Vâng. Khánh ngồi xuống. Mẹ, gì? Tiền con gửi về. Mẹ anh đặt chén xuống. Lại tiền. Con chỉ hỏi, tiền xây nhà hết rồi. Xây nhà, mua đất, lo cho bố mày. Rồi bao nhiêu chuyện. Còn gì nữa? Không còn. Khánh nhìn mẹ. Con muốn xem giấy tờ. Bà cau mặt. Mày không tin mẹ à? Con muốn biết thôi. Biết để làm gì? Để rõ ràng. Mẹ anh đứng dậy. Con mới về mấy hôm mà đã hỏi giấy tờ. Khánh không nói. Bà bỏ vào nhà. Mai đứng trong bếp. Cô nhìn anh. Anh đừng hỏi nữa. Tại sao? Anh chưa hiểu đâu. Em hiểu à? Mai cười. Em hiểu vì em ở đây 6 năm. Câu nói ấy khiến Khánh Im lặng. chiều hôm đó. Khánh đón Bin. Trên đường về, thằng bé hỏi. Bố, nhà mình giàu không bố? Khánh ngạc nhiên. Sao con hỏi vậy? Bạn nam nói nhà con nghèo. Khánh nhìn con thấy sao? Con không biết. Con muốn nhà mình giàu không? Bin suy nghĩ. Con muốn có thịt. Khánh bật cười. Chỉ vậy? Khánh hỏi. Con thích gì nữa? Con muốn bố đón con mỗi ngày. Khánh Im lặng. được không bố? Được. Tối đó, Khánh mua một ít thịt. Anh tự nấu. Bin ăn rất vui. Mai cũng ăn. Mẹ anh từ trên nhà đi xuống nhìn mâm cơm. Bà nói, ăn uống thế này thì bao giờ mới tiết kiệm được? Khánh ngẩng lên. Mẹ, gì? Con mua cho Bin, trẻ con ăn gì không được. Khánh không nói. Mai lặng lẽ gắp miếng thịt vào bát con. Bin cười. Khánh nhìn vợ. Anh bắt đầu hiểu. Những chuyện như thế này có lẽ đã xảy ra hàng trăm lần. Nhỏ thôi, nhưng ngày nào cũng có. Một câu nói, một bữa cơm, một lần bị nhắc nhở, một khoản tiền, một căn phòng, một chiếc áo, một đôi dép. Không có chuyện nào đủ lớn để Mai chạy đến kể với chồng. Nhưng cộng lại, chúng thành 6 năm. Chương 3. Khi tiền không còn là chuyện riêng, Khánh bắt đầu kiểm tra tài khoản. Anh không nói với ai. Anh chỉ sao kê lại toàn bộ các khoản đã chuyển. Có những khoản chuyển thẳng vào tài khoản mẹ. Có những khoản được chuyển cho một tài khoản khác mà anh không nhớ. Anh gọi cho ngân hàng. Họ yêu cầu giấy tờ. Khánh chuẩn bị. Một người bạn cũ làm kế toán giúp anh rà soát. Sau 2 tuần, anh có một bản thống kê hơn 3 tỷ. Trong đó có nhiều khoản rút tiền mặt, có khoản chuyển sang tài khoản của Hùng, có khoản chuyển cho một công ty mà Khánh chưa từng biết. Anh nhìn bảng, không thể kết luận tất cả đều là tiền bị lấy, nhưng chắc chắn có những khoản anh chưa từng được hỏi. Khánh bắt đầu mất ngủ. Một tối, Mai thấy anh ngồi ngoài sân, cô mang ra 2 cốc nước. Anh chưa ngủ à? Chưa. Lại nghĩ đến tiền hả? Ừ. Mai ngồi xuống. Anh có định làm gì không? Anh chưa biết. Anh đừng kiện mẹ. Khánh nhìn cô. Em thương mẹ à? Không. Vậy, em chỉ không muốn chuyện lớn thêm. Khánh Im lặng. Mai nói. Anh Hùng cũng là anh của anh. Anh biết. Bố mẹ cũng già rồi. Anh biết. Nhưng nếu anh không làm rõ, sau này anh sẽ lại nghĩ mãi. Khánh nhìn vợ. Em muốn anh làm rõ. My God. Nhưng làm rõ thôi. Đừng tính toán quá. Khánh bật cười. Anh không có ý tính toán. Anh chỉ muốn biết mình đã mất cái gì. Mai nhìn anh. Cái anh mất nhiều hơn tiền. Khánh không hỏi. Cô cũng không nói thêm. Mấy ngày sau, Hùng chủ động tìm Khánh. 2 anh em ngồi uống cà phê. Hùng nói, anh nghe mẹ nói em đang kiểm tra tiền. Ừ, em làm vậy không hay. Chuyện nhà mình, có gì nói với nhau. Khánh nhìn anh có biết tiền em gửi về đi đâu không? Hùng Im lặng. biết một phần. Phần nào? Tiền xây nhà. Con, anh không biết. Khánh nhìn anh có nhận tiền của em không? Hùng cười gượng. Có lúc mẹ cho. Bao nhiêu? Anh không nhớ. Anh có biết đó là tiền của em không? Hùng cau mặt. Khánh, em hỏi thật. Anh nghĩ tiền em gửi về cho mẹ thì mẹ có quyền sử dụng chứ? Khánh gật. Vậy thôi. Hùng nói, đừng làm căng. Đừng làm căng. Em chưa làm gì cả mà. Nhưng em đang khiến cả nhà khó xử. Khánh nhìn anh có thấy Mai Song thế nào trong 6 năm qua không?
Hùng, Im lặng. anh có bao giờ xuống bếp ăn với hai mẹ con Mai chưa? Hùng không trả lời. Khánh đứng dậy. Em không trách anh, Khánh. Nhưng từ giờ, em sẽ tự lo cho gia đình mình. Một tuần sau, Khánh nói với Mai. Anh đang tìm nhà. Mai đang gấp quần áo. Mình ra riêng hả anh? Ừ. Anh chắc chứ? Chắc. Anh nói với mẹ chưa? Chưa. Mai Im lặng. Em sợ là không. Vậy sao hỏi thế? Em chỉ không muốn người ta nói em xúi anh. Khánh nhìn cô. Anh tự quyết. My God. Ừ. Họ tìm được một căn nhà nhỏ ở thị trấn. Không đẹp, nhưng có ánh sáng. Có sân nhỏ. Có phòng riêng cho Bin. Mai đứng trong căn phòng mới. Cô nhìn quanh. Khánh hỏi. Em thích không? Thích. Nó nhỏ không em? Nhỏ nhưng là nhà của mình. Khánh cười. Ngày chuyển đi. Mẹ anh đứng giữa phòng khách. Bà không khóc, chỉ hỏi. Con thật sự đi sao? Khánh gật. Vâng. Ở đây không tốt à? Không phải. Vậy sao đi? Con muốn sống riêng. Muốn sống riêng. Mẹ anh nhìn Mai. Mai cúi đầu. Bà nói. Là ý con phải không? Dạ không. Không thì sao? Nó tự nhiên muốn đi. Khánh nói. Mẹ, đều do con quyết. Bà Im lặng. một lúc sau, bà nói. Đi rồi thì đừng có quay về khóc đó nhé. Khánh nhìn mẹ. Con không khóc. Anh kéo vali. Mai dắt Bin. Ra đến cổng. Bin quay lại. Bà ơi, mẹ anh đứng đó. Dì con sẽ về thăm bà. Bà quay mặt đi. Ừ. Ba người bước ra. Không ai biết rằng từ khoảnh khắc ấy, gia đình họ sẽ không còn như trước nữa. Chương 4. Bữa cơm không còn 2 mâm. Cuộc sống ở nhà mới không dễ. Khánh bắt đầu tìm việc. Anh không muốn quay lại Hàn Quốc, nhưng ở quê, công việc phù hợp không nhiều. Một người bạn giới thiệu anh làm quản lý cho một xưởng gỗ. Lương không bằng bên Hàn, nhưng đủ sống. Khánh nhận. Mai vẫn làm thêm. Hai vợ chồng chia nhau đưa đón Bin. Những ngày đầu, họ thường xuyên cãi nhau vì những chuyện rất nhỏ. Khánh mua đồ mà không hỏi. Mai nhắc. Mai tiết kiệm quá mức. Khánh lại nói. Em đừng lúc nào cũng sợ thiếu. Có hôm Khánh về muộn. Mai chờ cơm. Anh nói. Em cứ ăn trước. Mai bực. Anh nói lúc nào cũng dễ. Khánh cũng nổi nóng. Anh đi làm cả ngày. Mãi. Im lặng. Đêm ấy hai người ngủ quay lưng. Sáng hôm sau chẳng ai nhắc. Đời sống vợ chồng không phải lúc nào cũng đẹp. Họ từng xa nhau 6 năm. Bây giờ ở cạnh nhau, lại phải học cách sống cùng nhau. Một buổi tối, Khanh hỏi, em có từng nghĩ đến chuyện bỏ anh không? Mai đang gấp quần áo, thì dừng lại. Có. Khánh. Im lặng. Lúc nào? Những lúc em mệt. Khánh cúi đầu. Mai nói, em không phải người tốt đến mức chịu đựng mọi thứ. Khánh nhìn cô. Anh biết, nhưng em cũng không muốn Bin lớn lên, mà nghĩ bố nó chỉ là người gửi tiền về. Câu nói ấy khiến Khánh Im lặng. lâu. Ở nhà cũ, mọi thứ bắt đầu khó khăn. Hùng phải trả khoản nợ cũ. Chiếc xe mới mua phải bán. Mẹ anh bắt đầu tiết kiệm. Bữa cơm trong phòng khách không còn đầy như trước. Một tối, mẹ Khánh nhìn mâm cơm đơn giản. Bà nói, ngày trước, Hùng ngắt lời. Thôi mẹ có nói gì đâu. Đừng nhắc. Không ai nói tiếp. Linh cũng ít về. Thủy bắt đầu trách Hùng. Anh xem. Vì chuyện tiền mà giờ cả nhà thành thế này. Hùng bực. Thế cô muốn tôi làm gì? Em không biết. Vậy thì thôi. Những người từng ngồi quanh một mâm cơm đầy ắp, bắt đầu ngồi cách nhau. Không ai nhận ra từ lúc nào. Một ngày, mẹ Khánh đến trường đón Bin. Mai biết chuyện. Cô không vui. Tối đó, Khánh hỏi. Mẹ đón Bin? Ừ. Em có sao không? Không. Em già á? Không. Khánh nhìn cô. Em giận thì nói. Mai thở dài. Em chỉ sợ mẹ lại nói gì với con. Khánh. Im lặng. Ngày hôm sau, anh nói với mẹ muốn gặp Bin thì cứ gọi cho con. Bà hỏi, con không tin mẹ sao? Không phải, thế sao? Con muốn rõ ràng. Bà quay đi. Được, mối quan hệ giữa hai mẹ con không trở lại như cũ, nhưng cũng không hoàn toàn đổ vỡ. Họ thỉnh thoảng gọi điện. Có khi mẹ hỏi, Bin khỏe không? Khánh trả lời, khỏe.
Mai đâu? Đi làm. Ừ. Rồi cúp máy. Có những cuộc điện thoại chỉ kéo dài 1 phút, nhưng ít nhất họ vẫn còn nói chuyện. Một buổi tối, Bin hỏi, bố, bà nội có nghèo không bố? Khánh giật mình. Sao con hỏi? Bà bảo nhà mình không còn tiền. Khánh nhìn Mai. Mai cũng nhìn anh. Khánh ngồi xuống cạnh con. Người lớn có chuyện của người lớn. Nhưng bà buồn. Bố có ghét bà không? Khánh Im lặng. không. Thế sao? Bố không ở với bà. Khánh vuốt tóc con. Vì bố muốn sống ở nhà mình. Con thích nhà mình. Khánh cười. Bố cũng vậy. Khoảng 1 năm sau ngày trở về, chuyện tiền bạc cuối cùng cũng được giải quyết phần lớn. Không ai bị đuổi khỏi nhà. Một số tài sản được chia lại. Một số khoản tiền được hoàn trả. Một số khoản không thể xác định. Khánh chấp nhận. Anh không muốn kéo dài. Một lần, Hùng gọi cho anh. Khánh, dạ, anh xin lỗi. Khánh Im lặng. em còn giận không? Khánh suy nghĩ. Có. Hùng thở dài. Anh biết, nhưng không sao. Vậy là được. Khánh không nói thêm. Một buổi chiều mưa, mẹ anh đến. Bà không báo trước. Mai đang nấu cơm. Bin chạy ra. Bà ôm cháu. Cháu có nhớ bà không? Dạ có. Có ngoan không? Cháu ngoan bà ạ. Có ăn thịt không? Bin cười. Dạ có. Bà nhìn vào bếp. Trên bàn có 3 bát cơm. 1 đĩa thịt. 1 bát canh. Rau xào. Bà ngồi xuống. Mẹ ăn cơm chưa? Chưa. Vậy ăn với nhà con. Mẹ anh nhìn cô. Rồi gật. Ừ. Khánh về muộn. Vừa bước vào cửa, anh thấy mẹ đang ngồi ăn cùng Mai và Bin. Anh đứng yên. Mẹ anh nhìn lên. Về rồi à? Vâng. Khánh cười. Anh đi rửa tay. Ngồi xuống. Mai gắp cho anh miếng thịt. Anh ăn đi. Khánh gật. Mẹ anh nhìn con trai. Một lúc sau bà nói, thịt này ngon. Mai cười. Con mua ở chợ. Mẹ anh gật. Ừ. Không ai nhắc chuyện cũ. Có lẽ một số vết thương không cần phải nhắc lại mới biết nó từng tồn tại. Chương 5. Căn nhà nhỏ. 2 năm sau ngày Khánh trở về, Bin lên lớp 3. Thằng bé cao hơn trước rất nhiều. Khánh vẫn đưa con đi học mỗi sáng. Mai vẫn làm việc. Hai người vẫn có lúc cãi nhau. Có hôm vì tiền điện. Có hôm vì Khánh mua đôi giày quá đắt cho Bin. Mai nói, trẻ con lớn nhanh, mua vừa thôi. Khánh đáp, con thích mà. Anh chiều nó quá, ngày trước nó thiếu rồi. Mai nhìn anh vẫn nhớ chuyện đó à? Khánh cười, không quên được. Mai không nói. Cô biết chồng mình vẫn còn một phần mắc kẹt trong những năm tháng cũ. Nhưng cô cũng biết, anh đang cố bù đắp, không phải bằng tiền, mà bằng thời gian. Một chiều cuối tuần, Khánh đưa Bin về thăm ông nội. Mẹ anh cũng ở đó. Bà già đi nhiều, tóc bạc hơn, bước đi chậm hơn. Bin chạy vào. Bà cười. Lại đây. Khánh đứng ngoài. Mẹ anh nhìn anh. Con vào đi. Vâng. Trong sân có một cây xoài. Khánh ngồi dưới gốc cây. Mẹ anh mang ra 2 cốc nước. Con uống. Vâng. Hai mẹ con ngồi cạnh nhau. Một lúc lâu không ai nói. Cuối cùng bà hỏi. Con còn giận mẹ không? Khánh nhìn ra sân. Không. Thật không? Thật mà. Bà cúi đầu. Mẹ có lỗi. Khánh Im lặng. mẹ cứ nghĩ làm được cái nhà to thì cả nhà sẽ tốt. Bà cười buồn. Nhưng mẹ tính sai. Khánh không trách. Anh chỉ nói, con cũng sai. Sai gì? Con gửi tiền rồi mặc kệ mọi chuyện. Đáng lẽ mẹ phải giữ đúng lời. Khánh gật. Hai người lại Im lặng. Từ trong sân, Bin vội. bố. Khánh đứng dậy. Ông cho con hái xoài. Khánh cười. Để bố hái. Mẹ anh nhìn theo. Bà cũng cười. Trên đường về, Bin ngồi sau xe. Thằng bé hỏi. Bố, bà hết buồn chưa? Chắc rồi. Bố có thương bà không? Khánh suy nghĩ. Có. Thế bố có thương mẹ không? Khánh bật cười. Có. Còn nữa. Có. Bin Im lặng vài giây, rồi nói. Vậy tốt rồi. Khánh không hỏi con tốt là gì. Anh chỉ tiếp tục lái xe. Tối đó, Mai nấu một nồi canh chua. Khánh rửa rau. Bin ngồi học bài. Ngoài trời mưa.
Tiếng mưa rơi trên mái nhà. Mai nói, anh, cuối tuần mình mua cái bàn mới đi. Bàn này chưa hỏng mà. Con lớn rồi. Khánh nhìn chiếc bàn. Đúng thật, Bin đã cao gần bằng mặt bàn. Anh đừng mua cái đắt. Biết rồi. Mai cười. Anh mà mua loại mấy triệu là em trả lại. Khánh bật cười. Rồi. Bố mẹ cãi nhau à? Mai nói. Không. Khánh nói. Bố đang bị mẹ quản. Bin cười. Bố sợ mẹ. Mai cầm chiếc khăn ném sang. Anh nói linh tinh. Cả ba cùng cười. Những tiếng cười rất bình thường. Nhưng với Khánh, nó quý hơn bất kỳ bữa tiệc nào anh từng dự. Có lần, Khánh trở lại Hàn Quốc công tác 1 tuần. Trước khi đi, Bin hỏi, bố đi bao lâu? 7 ngày. Lâu không? Không. Bố có về không? Khánh ngồi xuống trước mặt con. Có. Chắc không? Chắc. Mai đứng phía sau. Khánh nhìn cô. Anh hiểu tại sao ngày trước mỗi lần mình đi, Mai lại đứng rất lâu ở cửa. Bởi người ở lại không biết người đi có thật sự trở về đúng lời hứa hay không. Lần này trước khi bước lên xe, Khánh quay lại. Mai đứng bên cổng. Bin đứng cạnh. Anh nói, anh đi rồi về. Đừng chợt, biết rồi. Nhưng khi xe chạy được một đoạn, Khánh nhìn qua gương. 2 mẹ con vẫn đứng đó. Anh bỗng thấy cổ họng nghẹn lại. 1 tuần sau, Khánh về. Bin chạy ra trước. Bố! Khánh bế con lên. Mai đứng phía sau. Cô không nói gì, chỉ cười. Khánh đặt vali xuống. Anh nhìn căn nhà nhỏ. Không có gì thay đổi. Vẫn chiếc bàn cũ. Vẫn đôi dép của Bin. Vẫn cái chậu cây Mai trồng ngoài cửa. Nhưng anh thấy bình yên. Đêm ấy, sau khi Bin ngủ, Khánh và Mai ngồi ngoài hiên. Bên đó thế nào? Lạnh. Có nhớ nhà không? Có. Nhớ gì? Khánh nhìn cô. Nhớ 3 người. Chỉ 3 người thôi à? Không nhớ tiền. Khánh bật cười. Không. Không nhớ căn nhà cũ. Không. Khánh Im lặng. lặng một chút, rồi nói, anh từng nghĩ căn nhà lớn mới là thứ mình cần. Mai nhìn anh. Bây giờ, anh thấy một căn nhà nhỏ cũng được. Miễn sao người trong nhà còn muốn ngồi cùng nhau. Mai không nói gì. Cô đưa tay đặt lên tay anh. Khánh nắm lại. Ngoài sân, gió thổi qua hàng cây. Một chiếc lá rơi xuống nền gạch. Trong phòng, Bin trở mình. Khánh đứng dậy, định vào xem. Mai kéo tay anh. Để con ngủ. 2 người lại ngồi xuống. Sau tất cả, Khánh không còn nghĩ nhiều về 3 tỷ đồng. Anh vẫn tiếc. Nhưng tiền mất, rồi có thể kiếm lại. Có những năm tháng không thể. 6 năm anh xa nhà không thể quay lại. Những lần Bin ốm mà anh không có mặt. Ngày đầu tiên con đi học. Những buổi tối Mai ngồi một mình. Những bữa cơm nguội. Những câu hỏi cô từng muốn nói nhưng cuối cùng lại thôi. Tất cả đều đã xảy ra. Không thể xóa, chỉ có thể sống tiếp. Khánh từng nghĩ mình trở về để xây một căn nhà lớn. Cuối cùng, anh lại xây một cuộc sống khác, nhỏ hơn, đơn giản hơn. Nhưng mỗi tối, khi kéo cửa bước vào, anh biết có người đang đợi. Có hôm Mai đứng trong bếp, Có hôm Bin chạy ra. có hôm chẳng ai ra cả, vì 2 mẹ con đang xem phim. Khánh vẫn cười. Anh đặt chìa khóa lên bàn, rồi đi vào. Đó là điều anh từng nghĩ rất bình thường. Cho đến khi anh mất 6 năm mới có lại. Một chiều cuối năm, Khánh chở Mai và Bin về nhà cũ. Căn nhà vẫn ở đó. Mẹ anh đang ngồi ngoài hiên. Bin chạy vào. Bà cười. Về rồi à? Vâng ạ. Mai mang theo túi trái cây. Mẹ ăn đi mẹ. Bà nhận lấy. Khánh dựng xe. Anh nhìn về phía căn bếp mái tôn phía sau. Cánh cửa vẫn còn. Nhưng bên trong không còn chiếc nồi cũ. Không còn chiếc ghế nhựa. Không còn bát cơm nguội. Mọi thứ đã thay đổi. Anh đứng đó một lúc. Mai bước đến bên cạnh. Anh còn nhớ à? Khánh gật. Buồn không? Có một chút. Mai nắm tay anh. Đi thôi anh. Khánh nhìn cô. 2 người cùng bước vào nhà. Phía trước, Bin đang chạy quanh sân với bà. Tiếng cười vang lên. Khánh quay lại nhìn căn bếp lần cuối. Anh không biết sau này
mình còn nhớ nơi này bao lâu, có thể vài năm nữa, ký ức sẽ mờ đi. Có thể một ngày nào đó, căn bếp sẽ được tháo bỏ. Nhưng có một chuyện anh chắc chắn. Nếu ngày ấy, anh không bước qua cánh cửa ấy, nếu anh không nhìn thấy hai mẹ con Mai ngồi ăn cơm dưới ánh đèn vàng, có lẽ anh vẫn sẽ nghĩ rằng chỉ cần gửi đủ tiền về là mình đã làm tròn trách nhiệm với gia đình. Anh từng nhầm như vậy, rất lâu. Tối hôm đó, cả nhà ngồi ăn chung. Không có hai mâm, không ai ngồi riêng. Mẹ anh gắp thức ăn cho Bin, Mai rót nước cho bố chồng, Hùng cũng về. Thủy ngồi bên cạnh. Không khí không hoàn toàn như trước. Có những khoảng Im lặng. có những câu chuyện chưa bao giờ được nói hết, nhưng ít nhất họ đang ngồi cùng một bàn. Khánh nhìn quanh, anh không thấy căn nhà 3 tầng, không thấy những món đồ đắt tiền, không nghĩ đến số tiền đã mất. Anh chỉ nhìn Mai, rồi nhìn Bin. Bin đang cúi xuống ăn. Một lúc sau, thằng bé ngẩng lên. Bố, bố ăn đi. Khánh cười. Bố đang ăn. Bố ăn miếng này nè. Bin gắp cho anh một miếng thịt. Khánh nhận lấy. Mai nhìn hai bố con. Cô cười. Ngoài sân, trời tối dần. Ánh đèn trong nhà sáng lên. Không ai nói rằng mọi chuyện đã được giải quyết hoàn toàn. Có những mối quan hệ sau khi tổn thương sẽ không thể trở lại như ban đầu. Có những niềm tin đã mất thì phải mất rất lâu mới có thể xây lại. Nhưng người ta vẫn có thể ngồi xuống cùng một bàn. Vẫn có thể hỏi nhau, ăn cơm chưa? Vẫn có thể đưa nhau một miếng thức ăn. Vẫn có thể để một đứa trẻ lớn lên mà không phải mang theo những chuyện của người lớn. Khánh từng đi rất xa để kiếm tiền. Cuối cùng, thứ anh muốn giữ lại không nằm trong tài khoản ngân hàng. Nó nằm ở chiếc bàn nhỏ, trong căn nhà thị trấn, ở đôi dép của Bin trước cửa, ở chiếc áo Mai phơi ngoài sân, ở tiếng con trai hỏi, bố hôm nay có về không? Và ở câu trả lời mà anh chưa bao giờ muốn bỏ lỡ nữa, có, bố về. Ngoài kia, trời vẫn mưa, mái tôn vẫn kêu lột bột, một căn bếp nhỏ sáng đèn. Ba người ngồi cạnh nhau, không ai nói gì lớn lao, chỉ là một bữa cơm bình thường. Nhưng có lẽ, sau tất cả những gì đã xảy ra, đó mới là thứ Khánh muốn giữ nhất. Câu chuyện của Khánh đến đây là kết thúc. Có lẽ điều khiến người ta day dứt nhất không phải là hơn 3 tỷ đồng đã đi đâu, mà là 6 năm anh ở nơi đất khách, cố gắng kiếm tiền vì nghĩ mình đang xây dựng tương lai cho gia đình. Đến khi trở về, anh mới nhận ra, có những thứ nếu không tự mình nhìn thấy, có lẽ cả đời anh vẫn sẽ tin rằng mọi chuyện đều ổn. Một bữa cơm có thể rất đơn giản, một căn nhà có thể không cần rộng, nhưng điều quan trọng là những người ngồi quanh bàn có thực sự xem nhau là gia đình hay không. Còn bạn, nếu là Khánh, bạn sẽ làm gì khi phát hiện những người mình tin tưởng đã đối xử với vợ con mình như vậy? Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Nếu bạn thích những câu chuyện đời thường, những mâu thuẫn gia đình và những câu chuyện khiến chúng ta phải nghĩ lại về tình thân, đừng quên đăng ký kênh Gốc của Út và bật thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Cảm ơn bạn đã ở lại đến cuối câu chuyện. Hẹn gặp lại trong câu chuyện tiếp theo của Gốc của Út.